Xin kính chào quý vị, tôi sẽ là người cùng đồng hành với quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Hôm nay, ngày 20 tháng 6 sẽ bao gồm những thông tin nổi bật sau đây. Đài Bắc vừa qua, hân hoan ký 2 hợp đồng vũ khí khủng với Mỹ, thế nhưng không để hòn đảo ăn mừng lâu. Trung Quốc mới đây điều trục hạm, khinh hạm tiếp tục do thám vùng biển Đài Loan. Chưa dừng lại ở đó, sau khi bị chê không đủ sức chiếm Đài Loan, Trung Quốc liền tổ chức tập trận cho thấy sẵn sàng vây hãm hòn đảo. Mặt khác, G7 ra tuyên bố chung ủng hộ Đài Loan, nhưng liệu đây là chiến thắng ngoại giao hay một mối nguy tiềm tàng? Truyền thông phương Tây vừa qua loan tin đồn một quan chức cấp cao Trung Quốc đào tẩu sang Mỹ, cùng tài liệu mật về Covid-19, thực hư chuyện này ra sao? Ở một diễn biến khác, Mỹ-Anh khẩu chiến Trung Quốc về vụ bắt 5 nhân vật tòa soạn Apple Daily. Anh và Nga có thể họp thượng đỉnh nếu Moscow dừng những hành vi độc hại. Liên quan đến Mỹ, nước này phủ nhận các viện trợ vũ khí cho Ukraine sau cuộc gặp Biden-Putin. Pakistan từ chối thẳng yêu cầu cho Mỹ đóng quân. Tổng thống Biden cảnh báo người Mỹ về biến chủng Delta nguy hiểm. Đáng chú ý, Mỹ tăng gấp 3 lần viện trợ vaccine cho Đài Loan. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế của FBNC ngay sau đây. Đài Loan vừa qua đã ký được 2 hợp đồng vũ khí với Mỹ ước tính lên tới 1,8 tỷ đô la, nhưng không để Đài Bắc mừng lâu, Trung Quốc tiếp tục có những động thái đầy khiêu khích xung quanh lãnh thổ hòn đảo. Tờ Taiwan News đưa tin 3 tàu chiến từ chiến khu Đông Bộ Trung Quốc đã băng qua vùng biển gần biên giới hàng hải phía đông của Đài Loan vào hôm 18 tháng 6. Cụ thể, khoảng 2 giờ sáng, Hải quân Đài Loan phát hiện một tàu khu trục, một tàu khinh hạm và một tàu tiếp liệu của quân đội Trung Quốc cách đảo xanh của Đài Loan 80 hải lý, khoảng 148 km. Sau đó, lực lượng hải quân tiếp tục giám sát các tàu chiến này cho đến khi chúng rời khỏi khu vực vào khoảng 6 giờ chiều. Theo Đại tá Hải quân Trừ Bị Wang Ziping, mặc dù tàu chiến Trung Quốc tiến sát hòn đảo, nhưng ông tin rằng họ đang thực hiện một cuộc tập trận hàng hải đường dài, bởi vì Trung Quốc sẽ thông báo trước nếu họ tổ chức diễn tập bắn đạn thật. Không chỉ cho hàng loạt tàu chiến tiến sát do thám vùng biển hòn đảo, mới đây Trung Quốc còn tổ chức tập trận cùng loạt chiến đấu cơ ở vùng nhận dạng phòng không Đài Loan vào hôm 17 tháng 6. Điều đáng nói ở đây là, theo tờ Global Times, cuộc diễn tập cho thấy mức độ sẵn sàng chiến đấu và khả năng kiểm soát khu vực của quân đội Trung Quốc là rất cao. Cụ thể, nhóm máy bay Trung Quốc cử đến Đài Loan lần này bao gồm 2 chiến cơ J-16 mẫu mới, 4 chiến cơ J-7 mẫu cũ và một máy bay tác chiến điện Y-8. Theo cựu phó chỉ huy lực lượng phòng vệ Đài Loan Zhang Yanting, cuộc diễn tập vừa qua là một bài kiểm tra khả năng tương tác cho các thế hệ máy bay chiến đấu khác nhau, mà trong đó có J-7 mẫu cũ là đáng lưu ý. Liên quan đến J-7, chuyên gia quân sự Song Zong-bin nói với tờ Hoàn Cầu rằng dù đây là mẫu chiến cơ đời cũ nhưng có thể hộ tống các máy bay đặc nhiệm và hỗ trợ các máy bay chiến đấu tiên tiến hơn. Chúng còn có thể được trang bị tên lửa không đối không tiên tiến và được tinh chỉnh thành các phiên bản không người lái. Đáng chú ý, cuộc tập trận của J-7 diễn ra cùng ngày khi Đại tướng Mỹ Mark Milley tuyên bố Trung Quốc không đủ sức để thu hồi hòn đảo bằng vũ lực. Không đồng tình với quan điểm trên, chuyên gia Song Zong-bin nhận định rằng thời điểm mà Trung Quốc muốn thu hồi Đài Loan phụ thuộc vào việc Đài Bắc có tuân thủ luật chống ly khai hay không. Và khi cần, Trung Quốc sẽ thống nhất hòn đảo bằng mọi giá, kể cả việc phải chiến đấu chống lại các lực lượng của Mỹ và Đài Loan. Tờ Hoàn Cầu còn khẳng định giới quan sát và các chuyên gia trên thế giới đều biết một sự thật rằng quân đội Trung Quốc có khả năng thu hồi hòn đảo ngay cả khi có Mỹ hay bất cứ lực lượng nước ngoài nào can thiệp. Tuần qua, nhóm các cường quốc công nghiệp G7 đã bất ngờ đưa ra một tuyên bố chung ủng hộ Đài Loan. Theo giới phân tích, đây là một thắng lợi ngoại giao đối với Đài Loan, nhưng cũng sẽ có nhiều tác động tiêu cực đến hòn đảo. Cụ thể, tờ South China Morning Post dẫn lời bà Sana Hazmi, một thành viên tại Quỹ Giao lưu Đài Loan châu Á, cho hay đây là dấu hiệu cho thấy Đài Loan có thể nhận được sự ủng hộ toàn cầu bất chấp những nỗ lực của Bắc Kinh nhằm cô lập hòn đảo. Bà nói rằng Đài Loan nên đưa ra tầm nhìn của mình, nêu rõ các kế hoạch phát triển của họ để các nước khác thấy được lợi ích chung và chia sẻ mối quan tâm với Đài Loan. Tuy nhiên, theo ông Tsuneo Watanabe, thành viên cấp cao của Tổ chức Hòa bình Sasakawa ở Nhật Bản, sự chú ý ngày càng tăng dành cho Đài Loan có thể đẩy Bắc Kinh vào lựa chọn cuối cùng là thống nhất hòn đảo bằng vũ lực. Ngoài ra, theo Phang Tianse, Phó Giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Ấn Độ tại Đại học Quốc gia Tsinghua của Đài Loan, những lời lẽ ngoại giao như vậy cũng có thể gây ấn tượng rằng hòn đảo này không an toàn và làm giảm lòng tin của các nhà đầu tư nước ngoài. Bên cạnh đó, theo tờ Nhật báo Hồng Kông, các quốc gia Đông Nam Á sẽ thêm e ngại và đứng ngoài lề vì không muốn gây hiềm khích với Bắc Kinh. Trong một tuyên bố chung vào cuối hội nghị thượng đỉnh kéo dài 3 ngày vào cuối tuần trước, các nhà lãnh đạo của nhóm 7 quốc gia Canada, Pháp, Đức, Ý, Nhật Bản, Anh và Mỹ đã chỉ trích Trung Quốc về vấn đề nhân quyền ở Tân Cương, Hồng Kông. Họ cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình và ổn định trên eo biển Đài Loan.
Vừa qua, một loạt tờ báo phương Tây và các báo Hoa ngữ hải ngoại đồng loạt loan tin ông Dong Jingwei, Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc, đã đào tẩu cùng con gái sang Mỹ, mang theo những thông tin tối mật về Covid-19. Thực hư chuyện này vẫn chưa được làm rõ. Nhưng theo tờ South China Morning Post, ông Dong đã tham gia một hội nghị trực tuyến về phản gián hôm 18 tháng 6. Hơn thế, tại sự kiện này, vị quan chức còn phát biểu chỉ đạo các đặc vụ chống gián điệp của Trung Quốc. Theo tờ Nhật báo Hồng Kông, thông tin về hội nghị được tài khoản mạng xã hội chính thức của Ủy ban Chính trị và Pháp lý Trung ương Trung Quốc công bố vào hôm 18 tháng 6. Tuy nhiên, trang này lại không đề cập đến địa điểm tổ chức sự kiện. Theo bài viết trên, ngoài nội dung về việc truy bắt gián điệp nước ngoài, ông Dong còn yêu cầu các sĩ quan tình báo Trung Quốc phải truy lùng những người nằm vùng và những người kiểm soát các hoạt động của nhóm này ở hậu trường. Với thông tin đúng người, đúng thời điểm này, bài viết của Ủy ban Chính trị và Pháp lý Trung ương Trung Quốc dường như là một động thái phủ nhận mọi tin đồn rằng ông Dong đã bỏ trốn ra nước ngoài. Cũng liên quan đến tin đồn trên, tờ Telegraph của Anh nói rằng nếu thực sự điều này xảy ra, ông Dong sẽ là quan chức cấp cao nhất của Trung Quốc từng đào tẩu sang Mỹ và sẽ giúp Washington trong việc tìm ra chân tướng sự thật đằng sau giả thuyết virus SARS-CoV-2 lọt khỏi phòng thí nghiệm ở Vũ Hán. CNN, viết tắt của Cable News Network, là mạng truyền hình có lượng khán giả lớn hàng đầu nước Mỹ. Tuy nhiên, gần đây, CNN gây tranh cãi khi đăng tải bài viết liên quan đến việc Trung Quốc đã triển khai tiêm phòng gần 1 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19. Tác giả bài viết là hai phóng viên CNN ở Hồng Kông. Cụ thể, bài viết đăng ngày 18 tháng 6 với tựa đề Trung Quốc sắp tiêm chủng 1 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19. Đúng vậy, bạn không nghe lầm đâu. Trong đó, CNN dành nhiều lời khen cho chính phủ Trung Quốc. Chẳng hạn như quốc gia này có quy mô và tốc độ tiêm phòng vô địch thế giới, đang tiêm phòng cho mọi đối tượng đủ điều kiện, có cả kho vũ khí vaccine và chiến lược hiệu quả. Nhiều cư dân mạng mỉa mai về dòng tin tức của CNN, cho rằng kênh truyền thông Mỹ chỉ dẫn nguồn số liệu từ Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc mà không có biện pháp xác thực, cũng như không đề cập về hiệu quả vaccine do các hãng Sinovac và Sinopharm của Trung Quốc phát triển. Theo dữ liệu của WHO, vaccine của Sinopharm có hiệu quả 79%, trong khi Sinovac 51%, thấp hơn các vaccine ngừa Covid-19 của phương Tây. Bên cạnh đó, CNN còn đang triển khai tuyến bài hiện thời ở Trung Quốc, bắt đầu từ ngày 21 tháng 6, sẽ cập nhật các tin tức về đất nước tỷ dân 3 lần mỗi tuần, đặc biệt là về sự trỗi dậy và sức ảnh hưởng của Trung Quốc. Một số người dùng mạng dè biểu có lẽ CNN giờ đây là viết tắt của China News Network, nghĩa là mạng truyền hình Trung Quốc. Như chúng tôi đã đưa tin, 500 cảnh sát Hồng Kông đã phong tỏa tòa soạn báo Apple Daily của ông trùm truyền thông kiêm nhà hoạt động đối lập Jimmy Lai vào sáng ngày 17 tháng 6, sau đó bắt giữ 5 nhân vật chủ chốt của tòa soạn, bao gồm tổng biên tập với cáo buộc họ đã thông đồng cấu kết với thế lực nước ngoài, đe dọa an ninh quốc gia của Trung Quốc. Vụ việc gây chấn động xứ Cảng Thơm và Mỹ, Anh cũng đã lên tiếng phản đối sâu sắc, kêu gọi chính quyền đặc khu nhanh chóng thả tự do cho các nhà báo, đừng bóp nghẹt quyền tự do dân chủ, tự do báo chí ở Hồng Kông. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 18 tháng 6 cho rằng giới chức Hồng Kông ngày càng tăng cường áp dụng luật an ninh quốc gia như công cụ đàn áp các kênh truyền thông độc lập, bóp nghẹt những ý kiến bất đồng và hạn chế quyền tự do ngôn luận. Điều đó khiến Hồng Kông mất đi sức sống và uy tín của một trung tâm tài chính quốc tế. Đáp lại những chỉ trích của Mỹ, Anh, người phát ngôn Triệu Lập Kiên của Bộ Ngoại giao Trung Quốc vào cùng ngày 18 tháng 6 cho biết Hồng Kông là một thành phố có luật lệ và tất cả mọi người đều bình đẳng trước pháp luật, không có bất kỳ cá nhân, tổ chức nào đứng trên luật lệ. Điều đó có nghĩa là không có quyền lợi hay sự tự do nào, bao gồm tự do báo chí, có thể vượt qua lằn ranh đỏ của an ninh quốc gia. Gần đây, nhóm G7 cũng đã ra tuyên bố chung lên án Trung Quốc về đàn áp nhân quyền ở Tân Cương và bóp nghẹt dân chủ ở Hồng Kông, khiến Bắc Kinh vô cùng tức giận vì bị đụng chạm vào những vấn đề thuộc lằn ranh đỏ. Trong cuộc phỏng vấn mới đây với Sky News, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết Thủ tướng Boris Johnson và Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể họp thượng đỉnh nếu như Moscow dừng lại những hành động độc hại đối với Vương quốc Anh và các đồng minh. Ông Wallace cho rằng cần phải đưa ra một con đường xuống thang căng thẳng, con đường để phát triển, và cuộc họp mới đây giữa ông Biden với ông Putin là một sự khởi đầu đáng hoan nghênh. Người đứng đầu ngành quốc phòng Anh cho biết thêm các cường quốc phương Tây sẽ đánh giá liệu Nga sẽ thể hiện thái độ thiện chí muốn hợp tác hay không, trong bối cảnh mối quan hệ giữa Điện Kremlin và phương Tây đã xuống tới mức thấp nhất hậu thời chiến tranh lạnh, sau khi Nga sáp nhập bán đảo Crimea từ Ukraine vào năm 2014. Bên cạnh đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ben Wallace cũng bày tỏ sự quan ngại về ủng hộ của Nga đối với Belarus liên quan đến việc Minsk chặn máy bay thương mại và bắt giữ nhà báo đối lập. Ông Wallace khẳng định Thủ tướng Boris Johnson sẽ cởi mở trong việc gặp bất kỳ ai quan trọng đối với tiến trình bình thường hóa quan hệ với Nga. Tuy nhiên, việc đó đi kèm với một số hành động nhất định. Theo ông Wallace, hiện giờ Nga vẫn đang chiếm đóng trái phép bán đảo Crimea của Ukraine và còn rất nhiều chuyện khác phải giải quyết để xoa dịu căng thẳng giữa Nga với nước Anh nói riêng và phương Tây nói chung.
Tờ Politico của Mỹ hôm 18 tháng 6 cho rằng Nhà Trắng có thể đóng băng khoản viện trợ quân sự cho Ukraine. Quyết định được đưa ra giữa lúc Nga thông báo rút thêm quân rời khỏi biên giới Ukraine và hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga cũng vừa có cuộc họp thượng đỉnh lần đầu tiên. Tuy nhiên, ngay sau bài viết của Politico, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki đã lên tiếng phủ nhận chuyện cắt viện trợ, cho rằng những báo cáo này thật ngớ ngẩn. Bà Psaki nói rằng chỉ mới tuần trước, ngay trước thềm cuộc họp thượng đỉnh Mỹ-Nga, chúng tôi đã cung cấp 150 triệu đô la Mỹ gói viện trợ an ninh cho Ukraine, bao gồm cả vũ khí sát thương. Chúng tôi hiện đang cung cấp toàn bộ gói hỗ trợ được Quốc hội thông qua, dựa trên sáng kiến viện trợ an ninh Ukraine. Thư ký báo chí Nhà Trắng còn nhấn mạnh Tổng thống Biden đã đứng trên vũ đài lớn cùng với NATO đối diện cả thế giới và kêu gọi hậu thuẫn cho Ukraine có thể mạnh mẽ đẩy lùi các hành động xâm phạm hiếu chiến của Nga. Bên cạnh đó, bà Psaki cho biết Nhà Trắng đã có các nguồn quỹ dự phòng để ứng phó với kịch bản Nga tiến hành thêm các cuộc xâm phạm Ukraine. Như chúng tôi từng đề cập trong bản tin quốc tế của FBNC, Lầu Năm Góc và Bộ Ngoại giao Mỹ gần đây liên tục tìm cơ hội đặt căn cứ quân sự Hoa Kỳ tại Pakistan sau khi hoàn tất rút quân lính khỏi Afghanistan vào tháng 9 tới đây. Tuy nhiên, do mối quan hệ thân cận và sức ảnh hưởng bao trùm của Nga ở khu vực, Pakistan thẳng thừng từ chối mọi yêu cầu của Mỹ. Thủ tướng Imran Khan vừa cho biết trong cuộc phỏng vấn với Axios rằng Pakistan chắc chắn nói không với Mỹ về đề nghị đóng quân, bất chấp Giám đốc Cơ quan Tình báo Trung ương Mỹ CIA William Burns và cả Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin đã đích thân đến thủ đô Islamabad của quốc gia Nam Á này để thảo luận vấn đề trong những tháng gần đây. Theo báo New York Times, Mỹ đã nỗ lực liên tục để tìm kiếm cơ hội đóng quân tại các nước hàng xóm với Afghanistan, trong đó bao gồm Pakistan. Đó là do Lầu Năm Góc lo ngại sau khi Mỹ rút quân, lực lượng Taliban sẽ sớm vi phạm thỏa thuận hòa bình và tấn công nhà nước Afghanistan do Mỹ hậu thuẫn, và có thể khiến bộ máy chính quyền này sụp đổ nhanh chóng. Mặt khác, Hoa Kỳ cũng muốn duy trì ít nhất một căn cứ quân sự ở các nước Nam Á nhằm đối phó với sức ảnh hưởng to lớn của Nga và Trung Quốc tại khu vực này. Số lượng người di cư đổ về biên giới Hoa Kỳ-Mexico không ngừng gia tăng trong những tháng gần đây đã trở thành chủ đề cho các nghị sĩ Cộng hòa chỉ trích mạnh mẽ chính quyền ông Biden và bà Harris. Đáng chú ý, ngày 18 tháng 6 có đến 56 nghị sĩ Cộng hòa đã cùng ký vào bản kiến nghị thúc giục Tổng thống Joe Biden bổ nhiệm một quan chức khác thay thế Phó Tổng thống Kamala Harris giải quyết vấn đề khủng hoảng biên giới. Các nghị sĩ nhấn mạnh đã gần 90 ngày trôi qua kể từ khi bà Harris được chỉ định giải quyết cuộc khủng hoảng nhập cư, nhưng Phó Tổng thống chưa từng đi đến biên giới, gặp gỡ các quan chức cơ quan tuần tra biên giới, quan chức nhập cảnh và hải quan hay là chính quyền địa phương. Kiến nghị của nhóm nghị sĩ Cộng hòa viết thêm rằng, mặc dù đất nước ở giữa cuộc khủng hoảng nhập cư chưa từng có tiền lệ suốt 2 thập kỷ, thế nhưng Phó Tổng thống Harris không cho thấy sự ưu tiên giải quyết vấn đề này. Bà Harris gần đây từng có chuyến thăm đến Guatemala và Mexico để hối thúc người dân hai nước này, cũng như các quốc gia Trung Mỹ nói chung, hãy dừng lại các hành trình nguy hiểm và phạm pháp để đặt chân tới xứ sở cờ hoa. Bà Harris cũng công bố kế hoạch phân bố ngân sách hỗ trợ đời sống cho các nước láng giềng Trung Mỹ, từ đó giải quyết gốc rễ của cuộc khủng hoảng di cư. Tuy nhiên, bà Harris lại mất điểm trước truyền thông và công chúng Mỹ. Đó là khi được phóng viên hỏi vì sao vẫn chưa đến thị sát biên giới. Phó Tổng thống đã bật cười và nói thì tôi cũng chưa đến châu Âu cơ mà. Tổng thống Joe Biden hôm thứ Sáu 18 tháng 6 cảnh báo rằng những người Mỹ chưa tiêm vaccine đang đối diện mối nguy hiểm gia tăng do sự lây lan nhanh của biến chủng virus Delta xuất phát từ Ấn Độ. Ông Biden phát biểu tại Nhà Trắng, các biến chủng mới sẽ khiến công dân Mỹ sẽ bị tổn thương hơn so với mối nguy cơ cách đây một tháng. Đây là một đe dọa nghiêm trọng, đặc biệt là về biến chủng Delta. Nó có thể lây truyền dễ dàng hơn, tiềm ẩn khả năng gây tử vong cao hơn và đặc biệt nguy hiểm đối với người trẻ. Mặt khác, ông Biden khẳng định các loại vaccine hiện tại có tác dụng bảo vệ trước biến chủng của virus nếu tiêm đủ liều lượng. Vì vậy, nước Mỹ sẽ không cần đến một đợt phong tỏa tiếp theo. Tôi không nghĩ là chúng ta cần phong tỏa vì rất nhiều người dân đã được tiêm phòng. Tuy nhiên, biến chủng Delta có thể khiến số ca tử vong tăng cao ở những cộng đồng chậm chủng ngừa, trích lời ông Biden cho biết. Nhà lãnh đạo Mỹ cũng tự hào nói rằng chính quyền của ông đã triển khai hơn 300 triệu liều vaccine chỉ trong vòng 150 ngày qua. Và đến giờ, 15 tiểu bang và đặc khu Columbia đã đạt tỷ lệ tiêm phòng cho 70% dân số trở lên. Mỹ sẽ gửi 2,5 triệu liều vaccine COVID-19 tới Đài Loan vào ngày 19 tháng 6, nhiều hơn gấp 3 lần đợt viện trợ đầu tiên của Washington dành cho hòn đảo. Theo vị quan chức cấp cao Lầu Năm Góc tiết lộ cho Reuters rằng 2,5 triệu liều vaccine Moderna sẽ được vận chuyển đến Đài Bắc vào tối Chủ nhật 20 tháng 6. Chúng tôi không phân bổ những liều vaccine này dựa trên yếu tố chính trị hoặc kinh tế.
Chúng tôi đang tặng vaccine với mục đích duy nhất là để cứu sống. Vaccine của chúng tôi không đi kèm bất kỳ ràng buộc nào, Reuters trích lời vị quan chức Mỹ cho biết. Đài Loan đang đẩy nhanh chương trình tiêm chủng khi chứng kiến làn sóng bùng phát dịch COVID-19 dữ dội nhất từ trước đến nay. Chỉ có khoảng 6% trong số 23,5 triệu người của Đài Loan đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine theo phác đồ. Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif hôm 19 tháng 6 thông báo ông Ebrahim Raisi đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống Iran ngày 18 tháng 6 sau khi đánh bại 3 đối thủ với cách biệt khá lớn. Reuters dẫn số liệu của Bộ Nội vụ Iran cho biết, với khoảng 90% trong số 28,6 triệu phiếu đã được đếm kiểm, ứng viên Raisi đã giành chiến thắng với 17,8 triệu phiếu. Được biết, ông Raisi, 60 tuổi, là người luôn chỉ trích phương Tây gay gắt và đang chịu các lệnh trừng phạt của Mỹ vì cáo buộc vi phạm nhân quyền. Năm 2019, ông được lãnh tụ tối cao của Iran, Khamenei, bổ nhiệm vào vị trí chánh án Iran. Theo Reuters, Ngoại trưởng Mohammad Javad Zarif cũng thông báo rằng hiện các cuộc đàm phán hạt nhân với các cường quốc phương Tây vẫn đang gặp bế tắc, nhưng ông hy vọng tất cả vấn đề sẽ được giải quyết trước tháng 8 tới. Hôm 12 tháng 6, Iran và các cường quốc thế giới đã nối lại vòng đàm phán thứ 6 tại thủ đô Viên của Áo về việc khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran năm 2015, được gọi là kế hoạch hành động chung toàn diện JCPOA. Vào năm 2018, cựu Tổng thống Donald Trump đã rút Mỹ khỏi JCPOA và tái áp dụng các biện pháp trừng phạt vốn đã làm cạn kiệt nguồn thu nhập chính của Iran. Vào hôm 19 tháng 6 vừa qua, người biểu tình ở Myanmar đã cùng cài hoa lên tóc để kỷ niệm sinh nhật lần thứ 76 của cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi. Kiểu tóc búi cài hoa là nét đặc trưng của bà Suu Kyi, người hiện đang bị bắt giữ, xét xử và có thể bị kết án đến 10 năm tù. Trong số những người cài hoa hôm thứ Bảy còn có nhà hoạt động Ted Wewin, vốn có nhiều mâu thuẫn với bà Suu Kyi về những vi phạm nhân quyền trong thời gian bà còn đương nhiệm. Tôi yêu cầu tự do cho tất cả người dân, bao gồm cả bà Aung San Suu Kyi. Quyền cá nhân và quyền chính trị của bà ấy đang bị vi phạm. Ở một diễn biến khác có liên quan, Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc ngày 18 tháng 6 cũng đã thông qua nghị quyết kêu gọi các quốc gia thành viên ngăn chặn dòng chảy vũ khí đến Myanmar. Đáng chú ý là Trung Quốc và 37 nước khác đã bỏ phiếu trắng hoặc phản đối với nghị quyết này. Nghị quyết của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc còn kêu gọi quân đội Myanmar ngừng ngay lập tức các hành động bạo lực với người biểu tình ôn hòa và trả tự do cho những tù nhân chính trị, bao gồm cả bà Suu Kyi. Đến đây thì bản tin của chúng tôi cũng xin được phép khép lại, và những thông tin mới nhất về nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ tiếp tục được cập nhật đến quý vị trong các bản tin tiếp theo, cũng phát sóng hàng ngày vào 8 giờ sáng trên kênh FBNC. Chúng tôi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.